World Cup 2026 có tổng cộng là 16 sân vận động đăng cai, trải dài trên 3 quốc gia đó là Mỹ, Canada và Mexico. Đây là một trong những kỳ World Cup có số sân nhiều nhất trong lịch sử. Cụ thể thì Mỹ có 11 sân, Mexico có 3 sân và Canada thì chỉ có 2 sân thôi. Vậy sân nào là sân lớn nhất? Và trong cái sân lớn này thì người ta xây những cái gì? Lớn như vậy có cái gì hoành tráng hơn nữa hay không? Sân vận động lớn nhất của World Cup 2026 đó là sân AT&T nằm tại thành phố Arlington, bang Texas, một vị trí được xem là cực kỳ đắc địa trên bản đồ nước Mỹ. Nhưng mà nếu bạn xem trên truyền hình có thể không thấy cái tên AT&T nào đâu, bởi vì theo quy định của FIFA, các sân vận động sử dụng tên doanh nghiệp tài trợ, tên để quảng cáo sẽ phải tạm thời bỏ tên thương mại trong thời gian diễn ra World Cup, bởi vì FIFA không muốn quảng cáo miễn phí cho mấy ông kia. Vì vậy AT&T Stadium sẽ được đổi tên thành sân vận động Dallas trên mọi tài liệu chính thức, vé trận đấu và bảng chỉ dẫn của FIFA. Tuy nhiên sự thay đổi này chỉ mang tính thủ tục. Chúng ta đang nói về sân vận động lớn nhất của World Cup, hãy đi luôn vào sức chứa của nó. Sức chứa tiêu chuẩn của sân này vào khoảng 80.000 chỗ ngồi, vốn đã thuộc nhóm lớn nhất của nước Mỹ. Ở World Cup thì các tài liệu đã công bố chính thức sức chứa của sân này là 94.000 chỗ ngồi. Với quy mô khổng lồ, sức chứa lớn nhất giải đấu, kiến trúc mang tính biểu tượng và danh tiếng đã được xây dựng suốt gần 2 thập kỷ. Hầu như mọi người hâm mộ bóng đá trên toàn thế giới đều biết rằng sân Dallas thực chất chính là sân AT&T. Dù mang tên nào đi chăng nữa thì đây vẫn là một trong những sân vận động nổi bật nhất của World Cup và là biểu tượng cho tham vọng tổ chức một kỳ World Cup lớn chưa từng có của nước Mỹ cùng với hai đồng chủ nhà kia. Lại nói về sức chứa thì nhờ thiết kế đặc biệt và các khu vực đứng phía sau khán đài cũng như nhiều không gian có thể linh hoạt chuyển đổi, sân này hoàn toàn đủ khả năng mở rộng sức chứa lên đến hơn 100.000 người trong những sự kiện đặc biệt. Điều này biến sân AT&T trở thành một trong số ít sân vận động trên thế giới có thể tiếp nhận lượng khán giả tương đương dân số của cả một khu đô thị hoặc là một thị xã trong một buổi tối. Kỷ lục của sân này từng vượt mốc 105.000 khán giả trong một trận đấu bóng bầu dục của Dallas Cowboys. Chỉ riêng lượng ngồi trên khán đài hôm đó đã bằng cả một đô thị nhỏ đang hoạt động rồi. Nhưng tất nhiên, người Mỹ không chỉ xây một sân vận động lớn, họ còn xây trong một sân vận động lớn này rất nhiều thứ kỳ vĩ, rất nhiều thứ thú vị nữa. Về việc tổ chức các trận đấu, thì tại World Cup 2026, sân này sẽ đóng vai trò đặc biệt khi trở thành sân vận động tổ chức nhiều trận đấu nhất giải với tổng cộng là 9 trận. Không sân nào trong 16 địa điểm đăng cai có lịch thi đấu dày đặc như vậy. Từ những trận vòng bảng đầu tiên cho đến vòng đấu loại trực tiếp đầy căng thẳng, hàng loạt đội tuyển hàng đầu thế giới sẽ xuất hiện tại đây. Đặc biệt, sân còn được giao tổ chức một trận bán kết, thời điểm mà chỉ còn lại 4 đội mạnh nhất trên hành tinh mà thôi. Giờ hãy đi sâu vào sân vận động này, hãy cùng xem những thứ nhất khác, những thứ lớn khác của sân vận động AT&T hay còn gọi là sân Dallas. Thì nếu có một chi tiết khiến sân Dallas trở nên nổi tiếng ngay từ ngày đầu khánh thành, đó chắc chắn là màn hình khổng lồ treo lơ lửng ở giữa sân. Khi công trình này chính thức mở cửa vào năm 2009, đây là màn hình HD lớn nhất thế giới từng được lắp đặt trong một sân vận động. Bây giờ chúng ta cứ xem 4K rồi mấy K rồi, nhưng ngày xưa HD là rất khủng khiếp. Mỗi màn hình như vậy thì dài gần 50m, cao hơn 20m và toàn bộ hệ thống nặng đến hàng trăm tấn. Cái chiều dài của nó như vậy là tương đương với một tòa nhà 15 tầng nằm ngang. Với nhiều khán giả lần đầu bước vào sân, thứ đập vào mắt họ không phải là mặt cỏ xanh hay là khán đài đồ sộ, mà chính là cái khối màn hình khổng lồ treo giữa không trung. Nó lớn tới mức tạo cảm giác như một chiếc tivi khổng lồ được treo giữa một thành phố. Nhưng không phải lúc nào cái gì to cũng tốt. Sự khổng lồ của màn hình này thậm chí còn tạo ra những câu chuyện mà không sân vận động nào muốn gặp phải. Trong trận bóng đá bầu dục đầu tiên được tổ chức tại đây, thì quả bóng nó đã bay lên và đập thẳng vào màn hình. Ban đầu nhiều người nghĩ đó chỉ là một sự cố hy hữu lâu lắm mới gặp, nhưng rồi những tình huống tương tự tiếp tục xảy ra trong các trận đấu sau đó. Các cầu thủ và huấn luyện viên bắt đầu nói đùa rằng màn hình của sân Dallas quá lớn đến mức trở thành một phần của trận đấu. Thì trong môn bóng bầu dục Mỹ, có những cú đá có thể đưa quả bóng bay rất cao, nhưng hiếm ai nghĩ rằng sẽ có ngày quả bóng lại va vào chính thiết bị được treo bên trong sân. Câu chuyện này nhanh chóng lan truyền khắp nước Mỹ và trở thành một trong những giai thoại nổi tiếng nhất trong lịch sử các sân vận động hiện đại. Điều thú vị là sau này, nhiều sân vận động khác trên thế giới đã xây dựng, đã trang bị những màn hình lớn hơn, thì màn hình của sân AT&T vẫn được xem là một biểu tượng kiến trúc và công nghệ. Nó không chỉ phục vụ việc chiếu lại các pha bóng hay hiện tỷ số, mà còn biến trải nghiệm xem thể thao thành một buổi trình diễn giải trí thực thụ. Ngay cả những khán giả ngồi ở vị trí xa nhất cũng có thể theo dõi từng chi tiết nhỏ trên sân với độ sắc nét đáng kinh ngạc. Chính vì vậy, đối với rất nhiều người hâm mộ,
sân AT&T không chỉ nổi tiếng vì là sân vận động lớn nhất của World Cup 2026, mà vì còn sở hữu một màn hình khổng lồ đến mức chặn cả đường bay của quả bóng trong lúc thi đấu. Không hiểu đến World Cup thì có anh chàng nào gặp vận đen như vậy hay không? Màn hình thì đẹp rồi, thì hoành tráng rồi, còn cái mái che của sân cũng là một mái che khổng lồ, cứ như là trong phim khoa học viễn tưởng. Nếu màn hình khổng lồ là thứ khiến người ta trầm trồ, thì mái che đóng mở tự động lại là công nghệ khiến các kỹ sư trên khắp thế giới phải ngả mũ. Bang Texas là một bang nổi tiếng với thời tiết cực kỳ thất thường. Mùa hè thì nóng trên 40 độ, nhưng chỉ vài tiếng sau là lại xuất hiện mưa lớn, gió mạnh hoặc dông bão. Với một công trình thường xuyên đón hàng chục nghìn khán giả, rồi là cả gần 100.000 khán giả như vậy, việc phụ thuộc hoàn toàn vào mưa nắng của ông trời, phụ thuộc hoàn toàn vào thời tiết là điều rất khó chấp nhận. Vì vậy, ngay từ khi thiết kế, các kiến trúc sư đã quyết định tạo ra một hệ thống mái che khổng lồ có thể đóng hoặc mở tùy theo điều kiện ở bên ngoài. Nhờ đó, sân vừa có cảm giác thoáng đãng của một sân vận động ngoài trời, vừa có sự tiện nghi của một công trình trong nhà hiện đại. Khi mà cái trời nó đẹp thì các tấm mái sẽ từ từ tách ra để lộ cái bầu trời rộng lớn trong xanh của Texas phía trên đầu khán giả. Ánh nắng tự nhiên nó mới chiếu xuống mặt cỏ, tạo cảm giác rất gần gũi với tự nhiên. Nhưng chỉ cần thời tiết chuyển xấu, hệ thống sẽ đóng lại, biến AT&T trở thành một siêu nhà thi đấu hoàn toàn kín. Hàng chục nghìn khán giả bên trong vẫn được tận hưởng không khí mát mẻ nhờ hệ thống điều hòa hiện đại, gần như không bị ảnh hưởng bởi nắng nóng, mưa lớn hay gió bão từ bên ngoài. Chính cái sự linh hoạt này đã biến sân AT&T trở thành một trong những địa điểm tổ chức sự kiện đa năng bậc nhất trên thế giới. Trong cùng một năm, nơi này có thể tổ chức các trận đấu bóng bầu dục Mỹ, những trận bóng đá quốc tế, các trận quyền Anh tranh đai vô địch thế giới, giải bóng rổ, đấu vật WWE hay những nhạc hội với cả 100.000 khán giả. Dù bên ngoài có nắng nóng như thiêu như đốt hay là một cơn dông dữ dội đang diễn ra, thì các sự kiện bên trong vẫn được tổ chức hết sức là bình thường. Đó là lý do nhiều người ví sân AT&T giống như một công trình bước ra từ phim khoa học viễn tưởng hơn là một sân vận động bình thường. Một cỗ máy khổng lồ có thể tự thích nghi với thiên nhiên để phục vụ hàng chục nghìn con người cùng lúc. Đến đây nhiều người so sánh với những sân vận động tại Qatar tổ chức World Cup, nhưng nên nhớ, sân này họ xây dựng từ thập niên 2000 và Qatar rất lâu nữa mới xây những sân vận động của họ với quy mô và cách thức như thế. Bây giờ hãy nhìn xa hơn, nếu mà nhìn sân này từ trên máy bay hoặc là trên những cái tuyến cao tốc xung quanh thành phố Arlington, thứ nổi bật nhất không phải là khán giả hay mái che, mà là hai vòm thép khổng lồ chạy dọc theo chiều dài sân vận động. Mỗi vòm cao hơn 90 mét, tương đương một tòa nhà khoảng 30 tầng và kéo dài hàng trăm mét từ đầu này sang đầu kia của công trình. Đây là những bộ phận chịu lực quan trọng nhất của sân, nâng đỡ hệ thống mái che đóng mở tự động khổng lồ phía trên. Khi hoàn thành vào năm 2009 thì đây được xem là một trong những kết cấu mái vòm lớn nhất và ấn tượng nhất từng được xây dựng cho một sân vận động thể thao trên thế giới. Vào ban đêm, khi hệ thống đèn LED hiện đại chiếu toàn bộ công trình, hai vòm thép này càng trở nên nổi bật hơn. Từ xa, sân AT&T trông giống một căn cứ không gian hoặc một phi thuyền khổng lồ vừa hạ cánh xuống trái đất. Và vì cái vẻ ngoài khác thường như này nên nhiều người Mỹ đã đặt cho sân này biệt danh là Death Star, lấy cảm hứng từ trạm chiến đấu không gian nổi tiếng trong loạt phim Star Wars. Và nói đến các sân đấu tại Mỹ thì luôn phải đề cao tính đa năng. Như đã nói rồi, rất nhiều sân vận động chỉ để phục vụ một môn thể thao, nhưng sân lớn nhất World Cup năm nay phục vụ gần như đủ mọi thứ. Nơi đây tổ chức Super Bowl, trận đấu lớn nhất của nước Mỹ. Nơi đây từng tổ chức NBA All-Star với hơn 108.000 khán giả, lập kỷ lục thế giới cho một trận bóng rổ. Nơi đây cũng từng tổ chức các trận quyền Anh của Manny Pacquiao, Canelo Alvarez và Mike Tyson. Từng đón những nghệ sĩ hàng đầu thế giới như là Taylor Swift, Ed Sheeran, vân vân. Thậm chí còn tổ chức cả đua xe địa hình, đấu bò tót, triển lãm và những sự kiện khác. Có thể nói, nếu một sự kiện nào đó cần không gian cực kỳ lớn thì AT&T gần như luôn nằm trong danh sách ứng viên hoàn hảo. Thực ra khi làm cái câu chuyện này thì mới nhận ra rằng sân này vốn dĩ đã rất nổi tiếng, nhưng World Cup lại là một câu chuyện hoàn toàn khác. World Cup không chỉ là sự kiện của riêng nước Mỹ mà là sự kiện của các đồng chủ nhà và là sự kiện của cả hành tinh. Hàng tỷ người sẽ theo dõi giải đấu này, hàng trăm triệu người sẽ nhìn thấy hình ảnh sân vận động này trên truyền hình. Nhiều cổ động viên từ châu Âu, Nam Mỹ, châu Á, châu Phi lần đầu tiên bước đến đây và rất có thể mọi người đều sẽ có chung cảm giác choáng ngợp trước quy mô, choáng ngợp trước công nghệ và choáng ngợp trước cách người Mỹ biến một sân vận động thành một cỗ máy giải trí khổng lồ. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện về sân vận động lớn nhất của World Cup 2026. Hẹn gặp lại trong các câu chuyện kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất
khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.